Bây giờ là thay thuốc lần thứ thứ tư nè, thay thuốc lần thứ tư. Cầm thuốc gì mày? Rồi ok. Camera nằm đâu đặt đâu đó. Dạ. Có một cái thôi hả? Nó vô nè. À đâu, cái này là cái miếng dày dán. Đó, ra cho nó rõ. Đừng tháo bố để cho nó bảo vệ bố ơi. Rõ đâu cái bài đó nó bị dính cái bài bài này coi như là một lần bay được còn là 2 lít là cái để dành hết nha, cái lụa này nó cong cong quẹo quẹo chứ không phải thẳng đâu, nó là dành hết luôn. Hai pin nó dư rồi. Hả? Dư một cây. Có pin nó 2 lít không? Còn là 2 lít. Rồi đó, để đó đi, để ra luôn. Thêm một tí nữa đi. Đây chưa? Đây mình nói này rồi. Rồi 2 cục pin đủ không? Đủ không? Pin hả? 2 cục mới đâu đây? 2 luôn. Đi đẩy cho nó khỏe. Mấy cục hả? Không, mai mốt chạy lún ngang á, em làm gì em còn dư lại 50 á, để em chạy lún ngang cái chỗ khó chật á, em chịu đó chạy lún ngang. Còn lún thẳng lại những cái điều pin mới em xài còn khoảng 40%. Không có tính toán như lượng pin mình xài đi ra đồng một người. Vô báo nghe được. Số này biết như trời. Không, mình có một cái máy phát điện. Cái mình chơi xong đấy mình cắm vào đây. Cái cục cuối đầu tiên nó hết á. Cuối cùng hết là cục đầu tiên đủ pin rồi. Hỏi mà cái nào dắt còn đóng, pin còn dắt. Cái này còn mà, nhưng mà chuyện còn là mình muốn bay dọc này cho mình, còn mai mốt bay ví dụ bay phía trong này, ít thì mình bay tay thì hết pin là rất rồi. đâu có rất, hết pin nó bay về đây. Bay vô nữa hả? Thử bay vô. 30% là đủ. Tính quang đường bay vô. Là mình đi đến về. Nó sẽ báo, nó báo là 20%, một là tự nó bay về, hai nữa nó tự nó về, hai là mình đấu Đây là phi trưởng. Đây là lần thứ tư này mọi người. 2.000 nó lấy 2.000 đó. Đá banh nó chắc chưa đó. Đỏ trong banh quá trời gió. Cái quả được bay rồi đó mà. Đó, mua cái bình 150. Lý thuyết là nó vậy đó. Giữ cái 7 cái không? Giữ cái 8 Rồi, xích ra bà con ơi. Cánh lần thứ tư nha mọi người. Cái bình xịt máy không thấy không? Này năng gió luôn. Cắt cánh lần thứ tư nhưng mà nó bay ra cái vị trí mà ngay chân cổ mà nó lần đầu tiên luôn á. Cái lần mà nó hết thuốc á, bay cái đó xong rồi nó xịt thuốc, nó lại tiếp đang cái đoạn đó nó xịt tiếp nữa. Con đây cam nó rất là thông minh. Bên đó phải đi dặn ha. Chậu đó thưa đó, dặm lại. Rồi đi thuốc rồi. Thuốc à. Anh Dương cho thuốc. Đó mọi người thấy không?
mọi người thấy không, khi mình nó bay không, nó bay ra tới cái chân chỗ hồi nãy mà nó hết thuốc, nó chân nó hết thuốc, dứt thuốc cho nó hết thuốc đó, nó xong bây giờ nó tiếp, nó tiếp. Đó. cái mũi tôi là tiến tới Dương hả?